Mọi người lại treo cổ lần nữa và tôi sẽ nói về việc chuyển nhượng và in ấn. Như một lựa chọn sản xuất cho các doanh nghiệp mặc áo thun, nó có thể là một người sống. Nó có thể là thứ giúp anh thoát khỏi mặt đất. Nó có thể là rất nhiều thứ. Vậy cơ bản cô có hai phương pháp khác nhau để tạo ra một sản phẩm và rồi vận chuyển dự án đó. Sản phẩm cho khách hàng của anh mua từ doanh nghiệp của anh. Vậy hai phương pháp là thế. Anh có thể tự tạo ra sản phẩm và rồi giao hàng, hoặc là một người thực sự ra lệnh. Anh có thể có một nhà cung cấp tiệc thứ ba tạo ra sản phẩm và rồi gửi nó cho anh. Điều đó có nghĩa là bữa tiệc thứ ba sẽ phải ăn một ít tiền lãi. Và trong hầu hết các trường hợp nó để lại cho anh một khoản thấp hơn. Nhưng điều tuyệt vời về nó là anh không cần phải có hàng tồn kho và vì anh có thể bắt đầu công việc của anh trong khi nếu không anh không thể bắt đầu một công việc vì kiếm tiền có thể rất đắt. Vậy thì hãy đi qua một số chuyên nghiệp hơn và liên quan đến việc in ấn và bán thời gian. Vậy là bài phát biểu lớn đầu tiên với việc sản xuất đưa yêu cầu là rất dễ dàng. Đó chắc chắn là phương pháp dễ dàng nhất và không có đường cong học. Anh không cần phải vượt qua bất kỳ đường cong nào liên quan đến việc tìm hiểu chính xác cách báo chí. Dấu vân tay trên màn hình. Vậy những gì mà dịch là anh có thời gian khởi nghiệp nhanh nhất bởi vì anh không cần phải tiêu bất cứ lúc nào hoàn thiện một thủ công bởi vì in ấn màn hình là một kỹ năng và thậm chí truyền nhiệt là một kỹ năng. Nó có thời gian để hoàn hảo với tất cả những gì nói rằng cô cũng có chất lượng phù hợp từ việc sản xuất yêu cầu. Tại sao vậy? Bởi vì các nhà sản xuất trực tiếp thường có toàn bộ khách hàng không chỉ anh. Và họ có thể có khả năng mua trực tiếp này cho các máy in may mặc cực kỳ đắt tiền. Nhưng cũng tạo ra một sản phẩm chất lượng cao. Vậy những gì kết thúc xảy ra là anh có một sản phẩm chất lượng tuyệt vời và anh có thể gửi nó qua và anh không thể bỏ qua. Phải. Và chuyện này sẽ xảy ra với chuyên gia tiếp đưa ổ. Anh không cần phải đặt bất kỳ chi phí nào cho những cỗ máy đắt tiền mà anh lấy từ đó. Người bán hàng trực tiếp. Nhưng các tù nhân lớn nhất là các người có mức độ thấp. Anh phải chia đôi tiền với một nhà cung cấp tiệc thứ ba và đó chỉ là cách nó hoạt động. Anh phải từ bỏ một số lợi nhuận đó. Anh cũng ít kiểm soát sản phẩm của mình. Và đưa ổ ý tôi là cô không nhất thiết phải in bất cứ loại áo thun nào. Và đó là bởi vì cô về cơ bản lòng khoan dung của bất cứ thứ gì mà cô đang làm việc. Với những lựa chọn để mặc áo thun. Vậy với tất cả những gì anh nói có rất nhiều lựa chọn khác nhau. Anh có thể đi với dấu vân tay hay bộ sưu tập in toàn bộ hàng hóa mua và có thể hơn cả trăm nếu anh ta có thể. Được tìm kiếm nhanh về bất kỳ động cơ tìm kiếm lớn nào cho việc in áo thun và áo thun. Anh đã bị phá hủy với những lựa chọn tuyệt vời. Đây chỉ là một số lựa chọn hàng đầu mà tôi biết và tôi đã từng thấy người dùng. Quên tôi. Và nếu họ có thành công với hầu hết những lời đề nghị của họ, thì họ cũng có thể dùng trực tiếp để in ấn hay quá trình truyền nhiệt. Một số trong số họ đề nghị in ấn màn hình và họ cung cấp rất nhiều giá tương tự. Cùng loại áo thun, có rất ít biến đổi giữa họ. Vậy với tất cả những gì chúng ta dùng, chúng ta sẽ dùng hợp nhất và hợp nhất hoặc năm. Lý do chính của họ để sử dụng mụ xì ạ cho chúng ta là nó có trong phần mềm hay dịch vụ và nó cũng là một phần mềm hay dịch vụ. Rất dễ dàng tích hợp tất cả với nền tảng thương mại điện tử. Chúng ta sẽ dùng biện minh cho một trong những thứ mà tôi thực sự yêu thương về họ là họ đang đối mặt với nhau. Và trong suốt và khi anh có thể thấy ở đây họ đã trải qua tất cả giá trị của họ và họ cho anh thấy. Cô sẽ kiếm được bao nhiêu tiền với mỗi giáo viên mà cô ấy nên chọn. Và họ thậm chí cho anh thấy giá vận chuyển và vận chuyển hàng hóa của anh ổn định thế nào. Ngay chỗ rơi. Somusi Afi rất dễ sử dụng. Nó tích hợp tốt. Nó cho phép tôi lấy được một sản phẩm chất lượng cao và nó vẫn để lại căn phòng để kiếm lợi nhuận trong tiền của anh. Vì vậy, với tất cả những gì đã nói, chúng ta hãy đi vào bài học tiếp được.